Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh Phượt TV. Đà Lạt đang vào giai đoạn chuyển mùa. Nhiệt độ lúc này là 17 độ C. Trời lạnh nên chúng ta thường thích ăn những món nóng. Các bạn thích ăn món gì vào mùa lạnh? Bún bò, bánh canh hay bánh tráng nướng? Hãy bình luận phía bên dưới để cho chúng tôi biết nhé. Hôm nay Phượt TV sẽ mời các bạn đi ăn món bánh xèo. Các bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh để xem thêm nhiều video của Phượt TV nhé. Chúng ta đang có mặt trên đường Trần Phú. Đây là quán bánh xèo hải sản Rốt. Ấn tượng đầu tiên là bếp mở. Bếp nằm ngay phía trước. Khách hàng có thể nhìn thấy đầu bếp nấu ăn. Các bạn có thích kiểu bếp mở như thế này không? Hãy chia sẻ ý kiến nhé. Phượt TV nghĩ rằng nhìn thấy người đầu bếp chế biến món ăn sẽ giúp chúng ta cảm nhận món ăn được thêm ngon hơn. Chị chủ quán tên là Rốt. Chị ấy rất vui tính và hiếu khách. Chị nói rằng quán đông khách là nhờ rất sạch sẽ. Chủ thoải mái, rất là thương hiệu ở đây là thương hiệu sạch sẽ chứ không phải thương hiệu ngon gì hết á, quá sạch sẽ. Em phải ghi vậy đó. Ai lên Đà Lạt không ăn bánh xèo Rốt thì đừng đi du lịch làm gì. Em phải quảng cáo sẵn vậy đó. Đó là cách quảng cáo đó. Đúng không em? Bây giờ hãy xem cách làm bánh. Đây là bánh xèo vỏ dày kiểu miền Trung. Họ dùng khuôn hoặc bằng chảo gang để đúc bánh. Đầu tiên khuôn được làm nóng và cho một ít dầu. Sau đó cho nhân tôm và mực vào. Khi nhân chín, họ đổ bột vào khuôn. Tiếng xèo xèo nghe rất vui tai. Sau đó, họ cho thêm giá và hành. Cô chủ dùng một cái ấm nhôm để rót dầu. Cách này giúp bánh chín đều và giòn hơn. Dùng ấm giúp kiểm soát lượng dầu tốt hơn. Dầu nóng làm lớp vỏ bột cứng và giòn ngay lập tức. Quán có 3 loại bánh xèo cơ bản. Bánh thập cẩm giá 25.000 đồng. Bánh xèo hải sản và bánh xèo trứng đều có giá 20.000 đồng. Bánh thập cẩm khác biệt vì có trứng gà. Khi bánh gần chín, quán sẽ tráng thêm một lớp trứng gà mỏng. Trứng gà giúp cho bánh có màu vàng đẹp. Bánh cũng xốp và béo hơn. Đây là điểm đặc biệt của quán bánh xèo này. Khi ăn uống đường phố, vệ sinh là quan trọng nhất. Tại quán này, chúng tôi thấy rất yên tâm. Các bạn hãy nhìn rổ rau này. Rau xà lách, rau thơm được rửa sạch. Chúng được xếp gọn gàng trong các rổ inox. Sàn nhà và bàn ghế cũng rất sạch sẽ. Không có dầu mỡ. Đũa và giấy ăn cũng được xếp gọn. Bàn ăn nhìn rất hấp dẫn đúng không? Ấn tượng nhất là các rổ rau sống. Cô chủ rất kỹ tính. Rau được chia thành từng loại riêng biệt. Đây là xà lách tươi. Bên dưới còn có cải cúc. Còn đây là rau diếp cá và rau mùi. Ăn bánh xèo Đà Lạt thì phải có nhiều rau mới ngon. Quan trọng nhất là nước chấm. Nước mắm pha loãng, màu đẹp, có đu đủ và cà rốt bào sợi, vị ngọt và chua nhẹ. Đầu tiên là thưởng thức chiếc bánh xèo ốp la có giá 20.000 đồng. Các bạn nên ăn hết lòng đỏ trứng một lần để trứng không bị chảy ra. Các bạn có thể chấm trực tiếp hoặc cuốn với rau sống.
tiếp theo là bánh thập cẩm 25.000 đồng. Và bánh rất giòn. Bánh chiên qua dầu nhưng ăn với rau xanh thì lại không bị ngán. Tôm và mực rất tươi và ngọt. Giờ chúng ta sẽ cuốn nha. Để quay xuống cạnh ở đây. Thập cẩm nữa. Nha. Salad Đà Lạt nha. Cải cúc nha. Để gọi bằng ô đó. Salad ngò, rau thơm. Ai ghét thì bạn chiên không? Còn 4S một cái bát ai ghét thì họ cứ chiên thì thôi. Bạn có thể nhúng cả cái bánh vào bát nước chấm. Vị béo của trứng, vị mát của rau và vị chua ngọt của nước chấm kết hợp rất tuyệt vời. Sau khi ăn bánh, chúng ta có thể tráng miệng bằng rau câu nước cốt dừa. 2 người ăn trưa hết khoảng 250.000 đồng. Nếu các bạn muốn vượt TV đi ăn quán nào khác, hãy gợi ý tên quán cho chúng tôi biết nhé. Các bạn thân mến, quán bánh xèo hải sản Rốt rất đáng để thử khi đến Đà Lạt. Thứ nhất, món ăn ngon và nóng hổi, rất phù hợp với thời tiết lạnh. Thứ hai, quán rất sạch sẽ. Tôi tin chắc rằng các bạn sẽ hài lòng về sự sạch sẽ ở nơi đây. Nếu các bạn đi du lịch Đà Lạt, hãy ghé quán bánh xèo Rốt nhé. Các bạn nên gọi điện thoại đặt bàn trước để không phải chờ đợi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã xem video. Hãy chia sẻ video này cho bạn bè. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Phượt TV. Xin chào.